Ducati nha các bạn. Đó. Hôm nay mình đi ngoài đường đón con bé đi học, được mục kích một dòng Ducati rất là đặc biệt nha các bạn. Đây, quay chi tiết cho anh em xem nha. Đây, cụm đồng hồ. Hai cặp gương chiếu hậu. Thắng Brembo. Theo mình được tham khảo, mình được biết là dòng chiếc này là tầm giấy tờ xong khoảng cỡ 900 mấy triệu. Mình cũng không rành nữa, để mình về mình tra trên Google lại. Đây, dàn bánh sau các bạn. Đây, phục sau các bạn. Phục sau này mình cũng không rành, chắc là Racing Point. Đây, bộ dẫn động, bộ truyền động của nó các bạn ơi. Này nãy giờ về xài dây Cura. Đây, lóc máy. Dây đai để dắt xe các bạn, rất là chắc chắn. Này mình thấy đẹp mình quay lại thôi, còn anh em mà dân trong giới chơi xe mô tô phân khối lớn thì chắc phải biết nó rồi.